Câu nói cuối cùng. Ngày 16 tháng 9 năm 2016, Thượng Hải, một căn biệt thự yên tĩnh. Bên trong căn phòng, rèm cửa được kéo kín, ánh sáng không lọt vào, không một ai biết chính xác điều gì đã diễn ra trong suốt nhiều ngày trước đó. Trên bàn là những lọ thuốc nằm rải rác, không được sắp xếp, không có ghi chú, không có lời giải thích. Và ở đâu đó trong ký ức của một gia đình, chỉ còn lại một câu nói rất nhẹ. Tôi mệt rồi. 10 năm sau, vào dịp Thanh Minh, cha mẹ của người thanh niên đó, mái tóc đã bạc trắng, lần đầu tiên mở lại cánh cửa đã đóng kín suốt một thập kỷ. Không phải để kể lại một câu chuyện, mà là để xác nhận một điều, rằng mọi thứ đã kết thúc theo cách mà không ai kịp hiểu. Tên của người thanh niên đó là Kiều Nhậm Lương. Một cuộc đời đang đi lên. Kiều Nhậm Lương không phải là một cái tên xa lạ vào thời điểm đó. Anh bước vào ngành giải trí với hình ảnh một người trẻ có ngoại hình nổi bật, gương mặt sắc nét, ánh mắt có chiều sâu và một khí chất rất riêng. Khán giả nhớ đến anh qua những vai diễn mang hai lớp tính cách, bề ngoài kiêu ngạo, bên trong lại mềm và có phần cô độc. Trong một bộ phim lấy bối cảnh Thượng Hải cũ, anh vào vai một thiếu gia giàu có. Mỗi ánh nhìn, mỗi nụ cười đều khiến người xem tin rằng nhân vật đó thực sự tồn tại. Đó không chỉ là diễn xuất, đó là sự thuyết phục. Ở ngoài đời, anh được đánh giá là người hiền lành, trọng tình nghĩa, không vướng tai tiếng lớn. Sự nghiệp của anh khi đó đang đi lên, không có dấu hiệu sụp đổ, không có scandal nghiêm trọng, không có lý do rõ ràng để dừng lại. Chính vì vậy, ngày 16 tháng 9 năm 2016 trở thành một cú sốc. Tin tức lan ra rất nhanh. Một diễn viên trẻ 28 tuổi, qua đời tại nhà riêng ở Thượng Hải. Kết luận chính thức được đưa ra sau đó không lâu, trầm cảm ngành giải trí chấn động. Người hâm mộ không chấp nhận. Nhưng rồi mọi thứ dần chìm xuống. Không có thêm một cuộc điều tra nào được công bố. Không có bản báo cáo chi tiết nào xuất hiện trước công chúng. Chỉ còn lại một kết luận. Và một khoảng trống kéo dài suốt 10 năm. Đến năm 2026, trong một cuộc phỏng vấn hiếm hoi, cha của Kiều Nhậm Lương lần đầu tiên nói ra một chi tiết mà trước đó chưa từng được công bố rộng rãi. Trước khi qua đời, con trai ông đã gần như không ngủ trong suốt 20 ngày. Sự sụp đổ âm thầm. 20 ngày không ngủ. Đó không chỉ là một con số. Đó là một trạng thái mà hệ thần kinh bắt đầu rối loạn. Cơ thể mất kiểm soát. Tâm trí đứng ở ranh giới sụp đổ. Trong khoảng thời gian đó, Kiều Nhậm Lương vẫn tiếp tục cuộc sống như bình thường. Không có thông báo dừng công việc. Không có dấu hiệu công khai nào cho thấy anh đang gặp vấn đề nghiêm trọng. Tất cả được giữ lại phía sau cánh cửa đóng kín. Ngày hôm trước khi mọi chuyện xảy ra, gia đình có một bữa ăn. Đó là dịp Trung thu. Một bữa cơm đoàn viên như rất nhiều gia đình khác. Không khí không có gì bất thường. Chỉ có một câu nói. Tôi mệt rồi. Câu nói được nói ra nhẹ. Không kèm theo giải thích. Không ai nghĩ đó là dấu hiệu cuối cùng. Cha của anh ngồi bên cạnh. Theo phản xạ, ông đặt tay lên vai con trai. Khoảnh khắc đó ông nhận ra một điều. Vai của anh cứng bất thường. Không phải sự căng thẳng bình thường, mà là trạng thái co cứng kéo dài. Sau này bác sĩ giải thích, đó là biểu hiện của rối loạn căng cơ do trầm cảm gây ra. Một tín hiệu cuối cùng của cơ thể. Nhưng vào thời điểm đó, không ai hiểu điều đó có nghĩa là gì. Ngày hôm sau, tin dữ xuất hiện. Người cha vội vàng đến căn biệt thự. Những gì ông nhìn thấy không phải là một hiện trường rõ ràng. Không có dấu vết xô xát. Không có dấu hiệu của sự can thiệp từ bên ngoài. Chỉ có một chiếc bàn. Trên đó là rất nhiều lọ thuốc, rải rác, không theo thứ tự. Trong số đó ông chỉ nhận ra một loại, melatonin, một loại hỗ trợ giấc ngủ. Những loại còn lại, ông không biết là gì. Và cũng không dám tìm hiểu sâu hơn. Khi còn sống, Kiều Nhậm Lương có một thói quen. Anh luôn kéo kín rèm cửa. Khi được hỏi, anh nói rằng đó là để học thoại. Những vết thương trên cơ thể, anh giải thích là do đóng phim. Tất cả đều có lý do. Tất cả đều hợp lý. Nhưng khi nhìn lại, những lời giải thích đó bắt đầu có ý nghĩa khác. Một người đang cố gắng che giấu sự sụp đổ của chính mình. Không muốn gia đình lo lắng. Không muốn người khác biết. Không muốn trở thành gánh nặng. Và anh đã làm được điều đó. Cho đến khi không thể tiếp tục nữa. Có một bình luận xuất hiện dưới bài phỏng vấn sau này. Một đứa trẻ càng hiểu chuyện, càng dễ tự hủy hoại chính mình. Không ai xác nhận câu nói đó đúng hay sai. Nhưng trong trường hợp này, nó đặt ra một câu hỏi.
Liệu những dấu hiệu đã xuất hiện từ rất lâu, chỉ là không ai nhận ra, hoặc không ai được phép nhận ra? Những gì ở lại sau sự im lặng? Sau cái chết của Kiều Nhậm Lương, một khoảng lặng kéo dài bắt đầu hình thành. Không có thêm thông tin mới, không có báo cáo điều tra chi tiết được công bố rộng rãi. Chỉ có một kết luận duy nhất được giữ nguyên suốt nhiều năm, trầm cảm. Đến năm 2026, gia đình anh lần đầu lên tiếng sau 10 năm. Lý do không phải để kể lại câu chuyện, mà là để chấm dứt một thứ khác, tin đồn. Trong suốt quãng thời gian đó, họ cho biết đã nhiều lần bị tổn thương bởi những thông tin lan truyền trên mạng. Khi còn sống, Kiều Nhậm Lương là người coi trọng tình nghĩa. Anh từng cho bạn bè vay một khoản tiền lớn, hàng trăm nghìn nhân dân tệ. Sau khi anh qua đời, một số người phủ nhận khoản vay đó, một số khác không hoàn trả. Những bình luận trên mạng bắt đầu nhắc lại chuyện này. Trả lại tiền đi. Bạn biết mình là ai? Những câu nói ngắn, nhưng đủ để cho thấy một phần khác của câu chuyện. Một phần không nằm trong bất kỳ báo cáo chính thức nào. Ở một phía khác, trường hợp của Vu Mông Lung lại tạo ra một dạng phản ứng khác. Không phải là im lặng hoàn toàn, mà là sự biến mất của thông tin. Các bài viết bị xóa, các thảo luận bị hạn chế. Một người từng có hàng chục triệu người theo dõi, gần như không còn xuất hiện trên nền tảng lớn. Không phải vì công chúng quên đi, mà vì họ không còn thấy được thông tin. Đây là điểm khiến nhiều người đặt câu hỏi. Nếu mọi thứ đã rõ ràng, vì sao thông tin lại cần bị kiểm soát? Nếu kết luận đã đầy đủ, vì sao không có một bản báo cáo chi tiết được công bố để kết thúc mọi nghi vấn? Cho đến thời điểm đó, trong trường hợp của Vu Mông Lung, vẫn chưa có một tài liệu điều tra hoàn chỉnh nào được công khai rộng rãi. Khi đặt hai trường hợp cạnh nhau, có một khoảng trống xuất hiện. Không phải khoảng trống của thông tin, mà là khoảng trống của câu trả lời. Một bên là sự im lặng kéo dài 10 năm, một bên là thông tin liên tục biến mất. Giữa hai khoảng trống đó, người xem chỉ còn lại những gì có thể kiểm chứng. Một người mất ngủ 20 ngày trước khi qua đời. Một người có mặt trong một buổi tụ họp với 17 người trước khi xảy ra sự việc. Một căn phòng đầy thuốc. Một hệ thống camera không còn dữ liệu đầy đủ. Đó là những gì tồn tại. Còn lại là những câu hỏi. Và những câu hỏi đó chưa từng được trả lời trọn vẹn. Sự im lặng không phải là câu trả lời. Trong cuộc phỏng vấn năm 2026, cha mẹ của Kiều Nhậm Lương nói một câu rất ngắn. Kiếp sau đừng hiểu chuyện như vậy nữa. Không có phân tích, không có giải thích, chỉ là một câu nói. Nhưng câu nói đó cho thấy một điều. Có những người chọn im lặng, không phải vì họ không có gì để nói, mà vì họ không thể nói. Trong câu chuyện này, một người đã sống trong trạng thái sụp đổ mà không để ai biết, không yêu cầu giúp đỡ, không để lại lời giải thích. Ở một câu chuyện khác, một người ra đi trong một hoàn cảnh có quá nhiều chi tiết chưa rõ ràng. Thông tin bị hạn chế, dữ liệu không đầy đủ. Hai trường hợp, hai kết cục, nhưng cùng để lại một điểm chung. Nếu bạn đã theo dõi đến đây, hãy để lại suy nghĩ của bạn về những chi tiết trong vụ việc này. Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, những câu chuyện có thật nhưng chưa từng được giải thích đầy đủ, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo.